Anh, em thấy mọi người được tăng lương á, em cũng muốn được tăng lương anh nè. Trời ơi, cái gì nữa vậy Thành? Thì mày muốn tăng lương đúng không? Dạ đúng. Vậy bây giờ anh hỏi em 3 câu. Dạ. Nhưng mà cái này là phải hỏi về yêu cầu về thông minh nha. Trời, mấy cái thông minh này em dư sức. Rồi ok, vậy em trả lời được thì anh tăng lương cho em. Dạ, Rồi, ok anh. giờ đầu tiên nè, mày đi trên đường mày thấy tờ 50 với tờ 100 mày lụm tờ nào? Tất nhiên là em lấy tờ 100 rồi. Rồi mày đi tiếp một đoạn nữa mày thấy tờ 100 với tờ 200 mày lụm tờ nào? Em lấy tờ 200. Rồi mày đi tiếp một đoạn nữa tờ 200 với tờ 500. Trời, tất nhiên là 500 rồi. Rồi mày khôn dữ chưa? Mắc gì mày không lụm hết luôn mà mày lụm tờ lớn nhất làm chi vậy?